Chào mừng tất cả quý vị đã gặp lại Bi Audio. Và hôm nay Bi sẽ test cho quý vị một đôi loa. Thì cái đôi loa này từ trước tới giờ Bi lần đầu tiên Bi mới bán. Nhưng mà sau khi tìm hiểu, nghe nhạc, test nó thì nó rất là hay quý vị ạ. Và đôi loa này đến từ hãng Genesis của Mỹ quý vị, được sản xuất tại Mỹ ở bang New Winter Bass của Mỹ, Made in USA quý vị. Và đôi loa này là nó có model là 110110 của hãng Genesis. Như quý vị nhìn thấy thì nó có hai loa, một loa bass 25 và một loa treble. Và Bi xem Bi có tháo ra rồi thì nó có cái loa bass và loa treble nó đều là cũ từ vuông nha quý vị. Loa bass thì nó là viền vuốt và bằng giấy, và loa treble thì Bi thấy nó làm nó có hai cái râu nó đưa ra bên ngoài, nó rất giống với một số loa, giống như cái loa ABS lúc trước tôi cũng có bán. Và bây giờ Bi sẽ quay lại phía sau để quý vị xem. Đây là cái model của nó quý vị ạ, 110, cái thương hiệu. Và cái dưới này là cái bang của một bang của Mỹ, New Winter nha quý vị. Đây là một bang của Mỹ. Và cái dòng loa này thì nó có loa trái và phải. Đây là cái loa trái nè. Tí Bi sẽ chỉ phía trước, không biết quý vị nãy xem phía trước thì có nhận ra thấy cái sự bố trí loa giữa hai bên nó khác nhau không. Đây là loa phải thì nó sẽ bố trí hai cái bát thì giống nhau rồi, còn nó chỉ khác cái loa trép này. Loa phải thì nó bố trí dồn hết về một bên đây, còn loa trái thì ngược lại quý vị ạ. Quý vị nhớ nhé, hai con tem nó cũng dán ở hai bên khác nhau. Và công suất của đôi loa này là 100W trên một thùng. Loa dòng loa này thì chúng ta chỉ để nghe nhạc thôi, không có dùng vừa nghe vừa ca được đâu quý vị ạ. Và trở kháng của nó là 8 ohm, độ dạy là 90 dB. Và mức giá Bi đang rao bán là 8 triệu đồng. Nếu như ai đang tìm cái dòng Genesis này thì hãy liên hệ với Bi sớm. Và bây giờ Bi sẽ test nhạc để cho quý vị xem cái dòng này đó. Nó cũng nghe tên lần đầu thì nó cũng lạ với nhiều người, nhưng mà trách âm thì quý vị hãy thưởng thức thì mới biết cái dòng loa này nó như thế nào. Bây giờ mình xin mời tất cả quý vị cùng thưởng thức ạ. Con gái buông tóc về, tú
người hôn chim vắng.